Vương Hạ nói một câu, khi chậm hoàng thượng vĩnh viễn có thể giống như hiện giờ. Thương dân như con, tâm tư phân minh, mãi mãi là một hoàng đế tốt. Nếu hoàng thượng có thể làm được, vậy thì thiên hạ vĩnh viễn sẽ không còn thiên địa hậu. Có sự có vui không? Vui ạ. Những chuyện gặp phải trong ngày hôm nay thật khiến Trẫm kinh ngạc. Nếu không nhìn nét giao đó của nữ thích khách, Trẫm cũng sẽ không biết được nỗi khổ của nhân gia. Nếu không nhìn nét giao đó của bộ thích khách, e là Trẫm sẽ không bao giờ nhìn thấy được cảnh đẹp tuyệt vời này của nhân gia. Hoàng thượng, tướng nữ đó hiện vẫn còn đang bị nhốt ở trong cung. Sau khi hồi cung, truyền ý chỉ của Trẫm cho nàng ta ít năng lượng thả ra khỏi cung. Tạ hoàng thượng. Đại nhân, người nhìn này. Đây là máu của anh, một thiếu nữ tên Song Nhi. Tốt. Quả nhiên người ta không để lão phu thất vọng. Đa tạ đại nhân đã khen. Song Nhi. Song Nhi đâu? Hôm nay đã được người của Thao Bái đại nhân đưa đi rồi, nói là để tra thảo. Thật có khí phách. Đúng thế. Tốt quá rồi. Đúng là không tầm thường.